chính trong tuần từ ngày 3 tháng 1 đến ngày 7 tháng 1 năm 2022. Fed dự kiến bắt đầu tăng lãi suất vào tháng 3 năm nay. Chính phủ trình Quốc hội gói phục hồi kinh tế xã hội gần 350.000 tỷ đồng. PMI tháng 12 tăng nhẹ lên 52,5 điểm, các điều kiện kinh doanh cải thiện 3 tháng liên tiếp. Ông Andy Hồ, giám đốc điều hành Vina Capital, từ năm 2022, GDP của Việt Nam sẽ tăng trưởng ở mức 5 đến 7% và vốn đầu tư FDI sẽ đổ vào nhiều hơn. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị thân mến, trong tuần qua có một thông tin rất đáng chú ý về gói phục hồi kinh tế lên tới 350.000 tỷ đồng. Vâng, với anh Hoàng, anh có thể đưa thêm các thông tin chi tiết hơn về gói phục hồi kinh tế này cho các nhà đầu tư được không ạ? Kính thưa các nhà đầu tư, gói phục hồi kinh tế đang đề xuất là khoảng 350.000 tỷ đồng, lớn nhất lịch sử từ trước đến nay. Trong đó sẽ bao gồm hỗ trợ tài khóa là khoảng tầm 291.000 tỷ, hỗ trợ tiền tệ là khoảng 46.000 tỷ và hỗ trợ thông qua các quỹ khác là khoảng 10.000 tỷ đồng. Và trong cái gói hỗ trợ tài khóa ấy, thì sẽ có tới là 114.000 tỷ để đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng và 110.000 tỷ thông qua biện pháp là hỗ trợ doanh nghiệp bằng các biện pháp như là thuế và phí. Dạ vâng, vậy thì không biết là với gói kích thích kinh tế như vậy thì ngành nào sẽ được hưởng lợi trên thị trường chứng khoán thưa anh? Theo chúng tôi thì tác động chủ yếu đến thị trường chứng khoán là cái gói kích thích kinh tế 114.000 tỷ thông qua các biện pháp tăng cường cơ sở hạ tầng. Còn đối với các công ty đang niêm yết thì tuy lợi nhuận có suy giảm, tuy nhiên thì cũng không yếu kém đến mức để mà nhận các cái hỗ trợ từ gói hỗ trợ thuế phí của chính phủ. Đối với cái gói phát triển cơ sở hạ tầng thì theo chúng tôi sẽ có 3 nhóm ngành được hưởng lợi chính. Thứ nhất là nhóm vật liệu xây dựng với các nhóm ngành như là thép với các cổ phiếu Hòa Phát, Hoa Sen hay Nam Kim, nhóm xi măng như là Hà Tiên 1 hay là nhóm đá như là KSB hoặc là nhựa đường như PLC. Ngoài ra thì giá của các cổ phiếu này vẫn còn tương đối hấp dẫn, đặc biệt là trong cái bối cảnh mà giá của rất nhiều ngành nghề khác đang tăng rất là mạnh, thì đây có thể sẽ là những cái cơ hội đầu tư rất là tốt trong vài tháng tới. Thứ hai là với các cổ phiếu xây dựng, ví dụ như là FCN, CTD, Hòa Bình hay là VCG, thì giá các cổ phiếu này thì cũng đã tăng từ khoảng vài chục đến 100% trong khoảng tầm 3 tháng qua rồi, nên nhà đầu tư cũng nên thận trọng với nhóm cổ phiếu này. Và thứ ba là nhóm ngành bất động sản. Lý do là bởi vì khi mà có các cái công trình đầu tư công trên địa bàn được xây dựng, ví dụ như là xây dựng cầu đường hay là đường xá vân vân, thì cũng sẽ giúp cho cái cơ sở hạ tầng của các cái địa phương đó được tăng lên và qua đó giúp cho giá bất động sản tăng theo. Tuy nhiên thì giá của cổ phiếu bất động sản đã tăng khoảng tầm từ 2 đến 4 lần trong vài tháng qua rồi. Cho nên theo chúng tôi thì các cổ phiếu bất động sản đang rất là rủi ro rồi. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định vừa rồi của anh. Vậy thì tiếp theo sau đây thì anh có thể tổng kết về thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Thị trường chứng khoán tuần qua tăng rất là mạnh trong ngày thứ hai đầu tuần. Sau đó thì chủ yếu tăng nhẹ và đối mặt với áp lực bán điều chỉnh trong các ngày còn lại. Tổng kết tuần thì VN Index tăng 30 điểm, tương đương với mức tăng là 2%. Động lực quan trọng cho thị trường tăng điểm trong tuần qua đến từ nhóm Vingroup với các cổ phiếu như là Vic, Vinhome hay là VRE. Sau thông tin là Vingroup sẽ dừng sản xuất xe ô tô chạy xăng, chuyển sang hoàn toàn sản xuất xe ô tô chạy điện từ cuối năm 2022. Đặc biệt là cổ phiếu VRE đã có 2 phiên tăng trần liên tiếp với thanh khoản rất là lớn. Ngoài ra thì các cái cổ phiếu đã tăng nóng trong thời gian gần đây, ví dụ như là CAI, CEO, DIC, LDG hay là PAO thì vẫn tiếp tục tăng trong nhiều ngày liên tiếp. Nhóm dầu khí cũng tăng khá là tốt nhờ giá dầu thế giới tăng mạnh trở lại gần vùng đỉnh cũ ở trên ngưỡng 80 USD một thùng. Và cuối cùng là nhóm xây dựng cũng tăng mạnh, có thể là nhờ làn sóng đầu tư công và xu hướng giảm giá nguyên vật liệu xây dựng đang diễn ra trong những tháng gần đây. Thanh khoản tuần qua thì tăng khá là tốt, trung bình một ngày là tăng 23% so với tuần trước, trong đó thì tăng mạnh nhất là nhóm ngành ngân hàng. Như vậy thì đã có tín hiệu cho thấy rằng những gì mà chúng ta nhận định ở tuần trước đó là đúng. Có thể rằng các công ty chứng khoán đang dần mở lại van margin sau khi năm tài chính đã kết thúc, và qua đó là động lực lớn để thúc đẩy cho dòng tiền lớn có thể sẽ quay trở lại thị trường trong thời gian tới. Dạ vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của anh. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Khối ngoại trong tuần qua thì mua dòng với giá trị là 194 tỷ và đã là tuần mua dòng thứ hai của khối ngoại. Và đây cũng là những tín hiệu tích cực đầu tiên trong năm mới sau một năm bán dòng rất là mạnh và thậm chí là bán dòng kỷ lục của khối ngoại. Các mã được mua vào nhiều nhất là Vinhome, Kinh Bắc và CTG. Trong khi đó các mã bị bán ra mạnh là Masan, CAI,
Vinamilk và Novaland. Lãi suất liên ngân hàng tuần qua tiếp tục tăng khá là mạnh, 99 điểm cơ bản lên 1,8%. Trong khi đó thì lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì không thay đổi ở mức là 0,9% một năm. Mọi người có thể dễ dàng nhìn vào cái biến động lãi suất trong giai đoạn trước Tết âm lịch năm ngoái để thấy rằng việc lãi suất tăng trong 2 tuần qua là hoàn toàn dễ hiểu. Nó chỉ mang tính ngắn hạn và nhất thời mà thôi. Tỷ giá tuần qua giảm 20 đồng về mức là 22.590 đồng và 22.900 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, như vậy thì trong tuần này sẽ có thông tin nào có thể gây ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh? Tuần này thì sẽ bắt đầu mùa báo cáo tài chính quý 4 và thông thường thì một mùa báo cáo tài chính sẽ kéo dài trong khoảng tầm từ 2 đến 3 tuần, tức là trong khoảng tuần này đến tuần sau. Và chúng tôi đánh giá rằng báo cáo tài chính quý 4 sẽ khả quan hơn quý 3 rất là nhiều do chúng ta đã dỡ bỏ hầu hết các cái biện pháp phong tỏa ngay từ đầu tháng 10. Tuy nhiên thì có một điểm mà chúng tôi muốn nhấn mạnh hơn trong cái mùa báo cáo tài chính lần này, đó là có một số cổ phiếu đã tăng quá nóng, ví dụ như là DIC, CEO, CAI, LDG, vân vân. Giá cổ phiếu thì đã tăng đến 2 đến 4 lần rồi. Và nếu như báo cáo tài chính ra mà không thực sự khả quan, hoặc nếu có khả quan nhưng mà không được như kỳ vọng của các nhà đầu tư, thì đây sẽ là những rủi ro rất là lớn cho các cổ phiếu này. Dạ vâng, anh Hoàng, trong tuần qua thì VN Index đã vượt ngưỡng kháng cự rất mạnh là 1.500 điểm rồi. Vậy thì không biết là trong tuần này thị trường chứng khoán có còn diễn biến tích cực không ạ thưa anh? Vâng, đúng như Nga nói, trong tuần qua thì VN Index đã vượt ngưỡng kháng cự 1.500 điểm với động lực đến từ 3 nhóm chính. Thứ nhất là nhóm Vingroup với các cổ phiếu như là Vic, Vinhome, VRE. Thứ hai là nhóm xây dựng. Và thứ ba là nhóm các cổ phiếu đã tăng quá nóng như là DIC hay là CEO. Dòng tiền hiện tại thì có vẻ là vẫn chưa đủ để kéo tất cả các nhóm ngành cùng một lúc. Vẫn có rất nhiều nhóm ngành vẫn còn đang đi ngang tích lũy ở cái vùng mà VN Index vẫn chưa vượt 1.500 điểm. Ví dụ như là thép, cảng biển, chứng khoán và thậm chí là cả ngành ngân hàng nữa. Ngoài ra thì khi mà thị trường vượt cái vùng kháng cự 1.500 điểm ấy, thì áp lực bán sẽ gia tăng và thông thường thì thị trường sẽ có cái xu hướng là giảm điểm, điều chỉnh để kiểm định lại cái vùng kháng cự này. Do đó thì theo chúng tôi, thị trường trong tuần này sẽ chủ yếu là đi ngang tích lũy hoặc là thậm chí là có thể giảm nhẹ. Tuy nhiên thì dòng tiền sẽ có sự chuyển dịch từ các nhóm cổ phiếu đã tăng mạnh, ví dụ như là dầu khí hay là xây dựng, sang nhóm cổ phiếu chưa tăng nhiều, ví dụ như là thép, chứng khoán hay là cảng biển. Và đặc biệt là trong bối cảnh báo cáo tài chính quý 4 thì sắp ra rồi, và theo chúng tôi đánh giá rằng là lợi nhuận quý 4 của các cái cổ phiếu chưa tăng như là thép, chứng khoán, cảng biển hay thậm chí cả ngân hàng nữa cũng sẽ rất là khả quan. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.